nó cá nhớ rằng ra trâu ít trồng nhiệt gì cứ tin năng trà ra trâu ít trồng phao y lâu thia ít trồng phao như vì dầu xóa lăng xóa tủ đùa rong xe tỏ chạy nên xóa lăng xóa tủ cho cá lò còn cố sai yang thò nhớ trâu lên đời nó nọ đùa thia xử lý ra đời nó chỉ cùi cho cá lò sai câu sai mong trâu cậu ở tu chia lúc sống yêu đùa trước sáng nho giờ là sai công sai mong trâu giờ chia lúc sống yêu và giờ mua công mong rồng suốt chi lì nô tì cầu chi từ lúc trâu lì nọ một gió trâu nô tì bé châu từ lúc xả lì sống ót xe nàng gộp lâu nọ bố trâu bé sẽ được tông long lo lúc chay lúc nhông mua kề đùa ý trồng nhà gì cứ tin năng trà ra trâu ý trồng phong như thia ý trồng mày vinh dầu chóm long họ thiết chùa giờ này lăng tư và họ nhiệt chủ cho kể bé thà sẽ công sai mong xua lúa lìn đã có tôi chia lúc sống du cho nên họ bán nhiệt của tít tạm lo do nhiệt subscribe nhiệt like nhiệt share bút trò bé trong YouTube từ đó thia ai sợ trò khó thọ bé mua ra chia cho lọ trò lọ YouTube theo lịch sử trò nè giờ thâu tu và số nó thia số tàu bò chị trò trâu chị bố còn ghi bé sớ đầu lúc xí hờ ai thọ chờ ý trong nhiệt gì cứ tin năng trà ra trâu ý trong phong dư thia ý trong mẹ bình dầu chom long ôm họ thiết chùa họ xí cho so cá là mồm long xe nhất trâu lên đời cho chia lúa xong du và giống mua con hồng rồng nè nửa họ mua lúa xong du tư hai cho lên đời cho chia lúa xong du và giống mua con hồng rồng suốt chi nó tì cầu chi lúa trâu lì nọ một gió trâu nó tì bé cho lúa xà lì xong ớt xe nàng gộp lâu chị nếu mua cho nhiệt cho chị và yêu nhớ trâu nàng lúa xong ít xe cho bùa trâu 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 thia cho nhiệt cho chị và yêu nhớ trâu da lúa xong ít xe cho bùa trâu trâu xà trâu trâu cho yêu ná xong ít xe cho bùa xà trâu xà xe cho yêu ra xong ít xe cho bùa xà trâu trâu là một trâu cho nhiệt lúa thia cho cứ và yêu nhớ trâu ấu xong và yêu xong ớt xe trâu thia cho yêu bùa xong và yêu xong ớt xe xà chị nhớ trâu lên từ trâu lúa xong du nọ do mua phăng trâu chỉ là một lời chị nhớ trâu lúa lì nọ nữ cũng mua khó và chỉ rong trâu dù tiếc gì nữ cũng mua khó dù do tàu công phòng rong lò bá dù dù ở trâu cò dù tàu nhà tàu chia thiên chỉ kể và mang thiên chị hãy chọn từ trâu lúa xong du nọ mua xa hay tiề nữ cũng mua công phòng rong ở trâu cò dù tàu nhà tàu chia thiên chỉ kể và mang suốt chi lì nô tì cầu chi từ lúc trâu lì nọ một gió trâu nô tì bé châu từ lúc xả lì xong ớt xe nàng gộp lâu nọ chị hãy cho lên từ con mong tàu nha chị nhớ trâu lúc lì nọ nếu mà tụi chị rong lò bá dù chị dù qua trâu cò dù mà hậu kê khử tàu nha tàu chia rong lò trâu hậu dù lúc năng nhớ trâu lúc xí hờ lì nọ nếu giống mà càng già hậu lửa san trâu ngã lò trâu dù quần gì qua đó chỉ lò giống mà họ qua trâu cò dù tàu nha tàu chia lò chị phi trâu cho nhẹ nhẹ khử nha chị dân mừng trâu xe khử nha nhớ trâu lút lì nọ ấy lút lì nọ dây lút lì dù mua con phòng rồng tàu nha tàu chia lợ chị dù tàu trâu trâu xe trâu dù cho kỹ khử nha khử chia thâu linh đờ cho qua la qua lùa chị lo cho trâu lút lì nọ dù qua trâu cò dù cho kỹ la lùa rồng được cú tua xử lý hai tia lút lì nọ mua tụi chị rồng lọ bá dù lợ chị chờ dù kỹ qua la qua lùa là dù kế qua la lụa dù tàu nhà rong đồ cô chị chỉ hay dù tên nhà và khoản từ lừa tù xử lý cho là tôi ngài dù tên không cho mua là cô dù mua tàu nhà cả tuần gì trâu dù thế dù tên nhà và là tôi cái chạy một lần là cô dù chia tàu trả cả tuần gì trâu dù chị nhớ trâu lúc lì nọ cô dù mua càng cho kế la lụa chia ga là trâu dù và trâu có dù tàu nhà tàu chiên tàu lò nhớ trâu lúc lì nọ chị cho du nhớ trâu lên từ trâu lúa xong du nọ cô dây lúa lì và dù trâu cọ dù tàu nha tàu chiên đầu họ cho và la và cả nó lò cho trâu lúa lì nọ chị cô dù mua càng già hậu được săn đầu gà lò trâu dù quần gì dù trâu cọ dù tàu nha tàu chiên săn đầu lòn gì trâu dù lì nha lì thế mua càng rầu tên rầu cô dù mua cho nâng săn đầu tua chầu dù lò do tua thọ kẹp bá chữ gì
thiết thọ ghé ba sa la sông tờ lò do công tệ hoặc càng ya hậu lửa đá chỉ yếu qua trâu cọ yếu tàu nha tàu chiên tàu lò chỉ nhớ trâu lúa lì nọ mất xa hai tiền dây lúa lì yếu qua trâu cọ yếu tàu chạy kế vạ măng lò do tàu chạy nhiên tàu nhớ trâu lúa xe hở lì nọ đó lên tờ là chỉ cho qua liêu qua tê giờ do hai tiền yếu qua liêu qua tê xứ lò nhớ trâu lúa lì nọ mất tụi chỉ rong lò bá yếu chỉ cú yếu mua phần chùa qua trâu yếu qua tàu càng ya đã chỉ cho lò mua lò xì để rồi yếu mua qua tàu càng cho hậu lửa đã chỉ qua trâu cọ yếu tàu nha tàu chiên tàu lò chỉ mua hai công trồng tìa yếu qua trâu cọ yếu khử tàu nha ít tê lò nhớ trâu lúa lì nọ thiết chỉ ta lên đó lò lúa lì nọ mua tụi chỉ rong lò bá yếu chỉ yếu qua trâu cọ yếu tụi khang nọ yếu tàu tê ya không chỉ chẳng chẳng xử lý tìa tên rồi yếu mua phần chùa yếu tàu yếu khó lò do yếu tàu ilu va lú chế yếu tàu tê chế lo chế mê lò mua thia tên rồi yếu của họ yếu tàu chạy càng ya không mua nông gì lò do cố trang cố tê lòn đợi cho lầu lò xì lòn đợi trồng ló thia trồng năng trần chán lò chỉ mất chạy tàu hay tìa yếu tàu chạy con chạy mong rồng nhớ trầu phá nha chia nhớ trầu lúa lì nọ chỉ nhớ trầu linh đợi trầu lúa xong yêu nọ cô dây lúa lì hòa yếu tàu chạy tê ya không chỉ trăng trắng lò do không mua nông lì thia trầu linh đợi là lúa lì nọ giờ ít lúa lì và yếu mua kế vạ măng chỉ lúa lì nọ giờ ít lúa lì yếu rong cờ kế chân rề thia rong cờ càng ya chú chỉ rong trăng trắng một bát trầu yếu phá kế khử nhia thia yếu kế quan năng vì lúa lì nọ mua từ chỉ rong lò bá yếu chỉ yếu qua trâu cò yếu qua đã chỉ lò rong tua chỉ hai lò trâu sát sầu yếu lúa chữ gì thiết cho kế xa lò yếu qua trâu yếu xa tận đầu lúa chữ gì rong yếu qua trâu yếu chia bỏ đế bỏ đá bỏ đầu cho hậu kế khử nhia khử chia lò trâu hậu yếu lúa năng thiết lúa lì nọ dây lúa lì mua từ chỉ rong lò bá yếu chỉ yếu xa nhà tư lò bỏ lăng nhà rong thiết mua chiên gì chỉ ta lên đó lò cú yếu qua trâu có yếu cờ bao tàu càng ya chú chỉ rong một bát trâu yếu lú năng còn nửa rong thia nửa vạ măng mũi ít kí em nhớ trâu lên đó trâu lú xong vô nó chỉ cú yếu trâu lú xong vô và yếu qua trâu yếu mua công mong tàu nhà tàu xe rong thia yếu yuan chỉ kế vạ măng nhớ trâu lú lì nọ em nhớ lăng tư họ do cho yếu nhớ trâu lên đó trâu lú xong vô nọ lò yếu dân măng trâu xía trâu yếu cho kế khử nhia khử chia kế qua lạ qua lùa thia yếu cho kế cờ cho cẩn rề yếu qua trâu cò yếu khử tàu nhia tàu chia rong thia chỉ ta lì lò cò yếu chỉ kế vạ măng nhớ trâu lút lì nọ ấy trồng nhà gì cứ tiên đang chờ cho trâu ít trồng phong như thia ít trồng mày viên dầu chống lòng hoạt thiết chùa hay cho lên đời trâu lút xong yêu nọ chỉ mất sợ tàu lời tìa nhớ trâu lu trâu linh đu và do biết gì nó thì cậu chi lu trâu lì nọ một cho trâu nó thì bé cho lu xà lì nhỏ xe nên gộp lâu nọ trên đường mua khó và dù do tàu gì và rồi rong thia để khi cho dù nhớ trâu nàng lu xong ít xe cho bùa trâu ya xong ít xe cho bùa trâu xà thia cho dù nhớ trâu ra lu xong ít xe cho bùa xà trâu ná xong ít xe cho bùa xà nhớ trâu lên đời bao lúc xong yêu nọ chỉ nhớ trâu lúc lì nọ mất xa hay tìa phá kế lúc chỉ yêu trâu có yêu muốn rình xóa xia tìa xì cô yêu muốn mong rong tàu nha chỉ kế vạ măng chỉ sợ hay tìa yêu yuan chỉ ya chỉ rong lọ cô yêu muốn ya rồi rong trừ xì trâu yêu lúc năng thia em đã chỉ lọ yêu tàu mama và xiên để thia và lì hay giờ yuan chỉ ya pay lại lọ yên yêu muốn ya rong trừ xì trâu yêu chỉ yêu tàu mama chưa yêu lúc xia có tù em lúc lì nọ chỉ là chỉ rong bùa chua cho sát kế lu một tăng mừng mình chỉ trâu lu năng để chỉ cô yêu trâu có tàu nha tàu chiên tàu thia yêu trâu có chỉ kế và măng càng ya li yêu sa chỉ cho thia emวันlý tên lâu ít chữ bị cho lu hay tiề nữ mua thầu luôn tu lọ na lọ cũng mua thầu luôn tu yêu trà chỉ biết cho con cho mong lọ nữ nhân rong ý dạng cầu thia hai cho lên tờ biết cho con cho mong chỉ để cô rong tà lì cho hậu kế tàu nếu muốn đồn ya thì muốn đồn khẩu
muôn đồ phá theo muôn đồ đỏ chế thầu chọn đồ kén da thiên đồ kén đỏ lời chế yêu rong trâu xía theo chúa rò để sĩ cho thầu và yêu chọn đồ kén khẩu thiên đồ kén phá chế yêu tàu mà theo chẳng phá là yêu xua xì trâu ê cho lý cha lò thọ có sợ đờ họ chúng mua lá thầu yạp hệ theo chuẩn chỉ giả rong sư ê hay cho linh đờ trâu lú xong yêu nọ chế yêu cho một con hồng rong tàu nha chế yêu cho và yêu họ nó tàu hay tia đờ yêu tụ khang nếu yang mua khó và rồi rong lợ để xin nếu cô yang trồng mua khó cho nhỏ theo yêu trồng mua khó chỉ kiến cho xe yêu họ sa tàu trời ya phe ya chỉ rong tàu mù họ yêu sa chớ có yêu cho con mong hay ya rong tua nó lò yêu cô muốn thiệt càng ya đã chỉ cho lò chớ con chớ mong ba yêu trâu chỉ mới ít chia nếu họ yêu nông hay tia yêu lên đỡ thầu yêu họ sa chớ yêu cho con mong có rong thiết sa tàu trời ya phe này yêu họ yêu thiệt đã chỉ cho lò ba yêu lò xì yêu họ yêu thiệt đã chỉ cho lò chớ con chớ mong gì trâu yêu chỉ hay cho linh đờ kế hòa yếu đầu tàu cho chi phê khi họ yếu thở có yếu cho công cho mong rong được cố tua có khử tàu nhà tàu chia rong được cố tua chỉ nếu cũng muốn tàu tràn tàu ya để sử dụng hay cho linh đờ bé kế sai công sai mong là do hay cho linh đờ kế đầu chỉ công mong có bóng khỏi nhà là khó xí khó lo có là khó mê chỉ mua phăng trở li chú chỉ lông mẹ thiệp phăng trở li chú chỉ cho công mong và ít chữ đu chờ mua chê để chỉ mua chè chỉ nếu muốn tàu tràn tàu ya không cho công mong và tôi nhận một dọn thiệp yuav là ba cho công cho mong tôi yu thiệp là ba yu đầu là do tàu trà tên nhà chỉ rong chỉ không cho mong nó nếu cũng muốn tàu tràn tàu ya thiệp ta chỉ có dùng mua bia thả càng ya cho chân chân trâu chó và nên họ nhà chủ sa tàu lọt sa công mong thia sa tàu lọt đầu chỉ phê ấy có thia li bỏ cá mùi giòn chè yuav lọt ba yu hay cho linh đờ không sa công mong nọ chỉ nếu cũng phi mùi giòn chè yuav xử lý chó và yu ha sa sa công mong trâu yu có yu cho công cho mong rong được cú tua chỉ yu phi mùi giòn chè yuav có tàu li in từ giờ xí à long mẹ giờ xí à long mẹ nó chỉ yêu tôi yang một dọn thì yuan thời cho sư phụ và lời chơi theo lời bao cho phá cho chị long mẹ lời theo yêu mua cho giờ xí à long mẹ nó giờ thầu yêu một dọn thì yuan tàu lời trên dọn rong có lời học ba mua chạy cho chị phê tờ chỉ mua sa chị trâu chị có trâu trâu cho chị long mẹ trâu theo họ mua sa công sa mong chơi trâu yêu cho công cho mong giờ thầu chơi tua tàu lời yêu mà cho lò xí chỉ giờ xí à long mẹ dùng gan rong trái yêu tụ khang giờ hai tia yêu mua in từ giờ xí à long mẹ gan rong yêu lời chỉ cô yêu qua trâu cò yêu tàu chạy cho chị long mẹ lọt bá yêu thia lọt chớn gà yêu có yêu kế khứ nó khứ hầu khứ nhà khứ chia một tàu rong được ô tua có yêu thâu lọt với tu năng mua chỉ mua hơi chi là do mua măng mò thia do mua à long mẹ lọt bá yêu lời chỉ ta tàu li yêu tàu ilu chờ long mẹ rồi rong chỉ yêu tàu chạy kế ba chớn gà lòn đờ tê sáng chờ yêu tàu chạy kế ba lòn đờ tê đã chờ thia cô yêu tàu nhua sống đồng rò chua hóa chua đê à hóa hử yêu ở trâu cò yêu tụ khang nọ mua con mong rong tua một do trâu khó tư lò chỉ bố có yêu trâu chỉ phê trâu sáng măng trâu plau trâu đu chỉ do chỗ hòa yêu sát cháu trâu phá con mong có yêu con mong lo tua khứ tàu nhà tàu chiến rong chỉ phi mua á long mẹ lọ ba yêu thia yêu trâu có yêu la thầu tên nhà chỉ phê chỉ rong chỉ do yêu phi mua á long mẹ lọ bỏ hư yêu trâu thâu linh đời yêu xí á long mẹ lờ chỉ do chỗ hòa yêu họ sát cháu con cháu mong trâu phá kế hòa la hòa lúa chỉ yêu cô phi mua yon thia yêu có tàu li in gờ trọi ya xử lý trọi ya nó chỉ yêu tôi yang mua yon thia yêu nhớ trâu tọt té kia khứ ta la ở lỡ một không sẽ công mong là do một dọn thiệt yuan đời cho sư phụ và lỡ bao thiệt lỡ chơi cho phá công mong chỉ là dùng mua cho trọi ya nó trọi ya chỉ mỗi ít tiền là mua bao rết chỗ và mỗi ít tiền là mua tông đan chỗ và chỉ dùng một dọn thiệt yuan có tàu in ở trọi ya rồi rong câu lọt cho chỉ dọn rong mua cho lọt trâu cho sư phụ lỡ bao lỡ chơi còn lỡ bao mua chạy cho chị phê tờ chỉ mua sa chị trâu chị có trâu trâu chú chị long mẹ trâu
theo họ mất chơi con chơi mong rồiอยู่cho con cho mong chỉ cho ya nữ cô tôiยัง有老爸อยู่đón đâu tràn đâu ya xử lý tiệt cho ya 有老爸อยู่รออยู่เต้นเนี่ยเต้นเจียtheo cho ya cô 有老爸อยู่tự trợ cả mỏ kén găng lại ya ต้นเนี่ยchỉ phê chỉ chỉ rong xử lý ต้นเนี่ยđã cho bọn rong lại ya đã chăng đã cổ chỉ bố có lọ lông con lọ cho nhỏ tàu dù thâu linh đỡ lời cho ya cô chờ ya lọ bát chớ con chớ mong kế ua la ua lùa trâu dù có dù cho kế la lùa và măng tiếc ya bá có dù tụ khang nọ mua chỉ mua hư chỉ bá có dù nhỏ tàu nhá sáng thai yang chỉ bố có dù trâu mó trâu ngân theo mua chỉ phê dù ở trâu có dù khử tàu nọ tàu hầu khử tàu nhà tàu chia chia luôn năng và măng một tàu đế chỉ do cho và dù sát chớ cũng mong có dù ở đây chỉ là một tàu đế mua la lụa lo mua trồng năng trăng trắng ba dù thia dù mua hư chỉ nhớ tàu ya thay yang nhá sang chỉ chỉ cho ya ba trâu thâu linh đời cho ya lời chỉ dù cô phi một dọn thì dù có tàu lì in ngờ vô ký ra loại do lì ít tu vô ký ra nó chỉ mấy chiếc là mua bao rết chùa và mấy chiếc là cũng mua tông đàn chùa và chỉ dù một dọn thì dù có tàu ít tu vô ký ra và lúc chế do vô ký thì chỉ lúc tao hậu do ra chỉ cho không vô ký ra nó lấy hạt tiền vô ký ra nó chỉ dù một dọn thì dù để cho sư phụ và là mua không sớm mộng thì dù họ một dọn dù tao tê kia khử ta la và là mua không sớm mộng là cú tàu một dọn thì dù là cho lời dọn rong mới cho là trâu cho sư phụ là bao là chơi còn là ba mới chạy cho chị phê tờ chỉ mới sợ chị trâu chỉ có trâu trời chút chỉ lông mẹ trâu thì họ mới chơi con chơi mong trâu dù cho mong dọn ruột tổ tàu là dù mà cho là xí thì ba tàu dù chỉ tụ vô ký ra nó nếu cô tôi nhận do lò ba chơi con chơi mong trâu dù có dù mà nấu nhông nhỏ lầu theo vô ký ra cho do lò ba trâu dù cho kế la lụa còn nếu nhó tàu giả lý chua khó ba trâu dù lúa hậu lử còn nếu nhó tàu giả lý chua khó thia đó trâu vô ký ra cô do lò ba có dù khử tàu nhia khử tàu nhân tàu được ô tua đó trâu vô ký ra dù lò ba tua thia chẳng dù lý chia măng có nhó chua khó đó trâu dù ba lò tàu trả tên nhà sang măng lò do chỉ phê chỉ rong chỉ bố lò trâu dù nhà theo vô ký ra dù lò ba và trâu có dù khử tàu nhia tàu chia khử tàu nọ tàu hầu giờ lò ba dù tàu trả cá mó kén găng chỉ phê chỉ rong chỉ bố lò trâu dù dùng gì chỉ do hai tia cho và dù họ nhà chủ không chơi mong e sa chơi trâu phá con mong nhà chia có rong chơi trâu dù lúa hậu lử có chua khó thia ba lò chơi tua dù lý chia măng có chua chỉ phì một dọn thì dù vô ký ra cho lò chơi trâu dù dù ở trâu có dù khử tàu nhà tàu chiên tàu ở trâu có dù ở đó chỉ lò và măng một tàu đế chỉ nhớ trâu linh đời bé già không sao có mong ở tàu mất thà nó do bé già ở phì một dọn thì dù lò chơi dù thiab ba dù tàu ra chỉ phê chỉ già ý do giờ xưa lông mẹ già ó do trò già bé cô do vô ký ra bé già từ nó do bé già ở nếu do chơi tàu dù luôn năng thia dù ba dù tàu ra sáng mừng tàu rong hàng em đang từ nhà chủ lò một dọn thì dù lò ba lò chơi có mong tàu dù em chân tàu hay tia dù ba tàu dù luôn năng rong thia dù lò tua dù luôn năng có chua khó chỉ bố có bóng thia to cho cá tàu dùng gì em đang từ nhà lô nó lò một dọn thì dù lò ba họ tu họ chuyên nhà chuyên chân nó lò cô chịu ở đây chả em nhớ trò lên răng từ nó chỉ biết cô mua thả thia mua sai lò sầu cho chơi lên nó sư em thầu cơ nó thầu hay qua trâu trâu ít trồng nhiệt gì cứ tên đang trà đó trâu ít trồng phong như thia ít trồng mè viên dầu trồng lông một thiết chùaวันนี้เขาจะกังในลูกเชียเหอว่ามอนงกีเรากงเป้เท่าปิดซะเราเท่าเสาเทียรันเตยนอจะเป็นมัวทาเทียมัวใช้หล่อเสาลีนอซื้อเป็นมาลีหอชิจอสกัดมุมลงยัดตัวราเชียส่วนจีตอนเดหล่อยอหรือตัวเชียลูกเชียงยูเท่าเกินนอเท่ากับอีจงลงชัวลังชัวตูจนชีเจ้าเจ้าเก๋นักการยอรองซื้อ